Phim For Life kính chào các bạn. Hôm nay mời các bạn cùng đọc câu chuyện Đường theo Phật. Dựa theo nhân vật có thật là Sư Thích Minh Tuệ. Tên khai sinh là Lê Anh Tú. Xin mời các bạn cùng đọc truyện. Đường theo Phật. Lê Anh Tú sinh ra ở Hà Tĩnh, lớn lên tại Gia Lai. Một thanh niên bình thường với những ước mơ giản dị. Anh từng làm kiểm lâm, từng làm địa chính viên. Sống cuộc đời của một người con hiếu thảo, một nhân viên chức mẫn cán. Nhưng sâu thẳm trong lòng anh luôn có một tiếng gọi, một sự trăn trở về ý nghĩa cuộc đời. Anh tìm đến sách Phật Pháp và những lời dạy của Đức Phật. Cứ thế thấm vào tâm trí anh từng chút một. Rồi một ngày định mệnh gõ cửa, anh bị sét đánh. Khoảnh khắc ấy không phải là cái kết, mà là một sự khởi đầu. Anh cảm nhận mình xuất ra khỏi thân thể, lơ lửng trong một không gian trống rỗng. Nhìn thấy xác mình nằm đó nhưng không thể chạm tới. Tưởng chết là hết, nhưng không phải. Anh thầm nhủ, cái chết không đáng sợ như anh nghĩ. Nó chỉ là một sự chuyển hóa. Nỗi sợ hãi tan biến, nhường chỗ cho sự thấu hiểu sâu sắc về lẽ vô thường của cuộc đời. Mọi thứ đều thay đổi, đều tan biến. Anh nhận ra rằng những giá trị vật chất hay danh vọng đều phù du, và anh cần tìm kiếm một con đường khác, một ý nghĩa vĩnh cửu hơn. Anh quyết định từ bỏ tất cả, cha mẹ, chia tài sản. Anh chỉ xin một tờ giấy cho phép xuất gia. Và thế là từ đó Lê Anh Tú trở thành Thích Minh Tuệ, một nhà sư trẻ với lòng nhiệt thành hướng Phật. Anh tu học được một thời gian tại chùa, nhưng rồi nhận thấy ở một chỗ không có cơ hội để thử thách bản thân, để đối diện và diệt trừ tham sân si. Anh quyết định rời chùa, bước vào hạnh đầu đà, một lối tu khổ hạnh. Du hành không nhà cửa, không của cải, chỉ nương tựa vào giáo pháp và lòng tin. Con đường khổ hạnh, cuộc đời của Thích Minh Tuệ kể từ đó là những bước chân không ngừng nghỉ. Trên khắp nẻo đường Việt Nam, anh đi bộ từ Nam ra Bắc, rồi lại từ Bắc vào Nam. Đã 4 năm vòng như thế. Hàng ngày anh đi khất thực, chỉ ăn một bữa duy nhất, từ những gì người dân cúng dường, không phân biệt sang hèn, không lựa chọn thức ăn. Mỗi bát cơm đạm bạc là một bài học về lòng khiêm hạ và sự vô ngã. Anh không nằm suốt 3 năm ròng rã. Anh ngủ ngồi dựa vào gốc cây, vách đá hay bất cứ nơi nào anh dừng chân. Đôi khi cơn buồn ngủ vùi dập, nhưng anh vẫn kiên trì,
muốn bỏ cái ngủ đi, rèn luyện sự tỉnh thức và làm chủ thân tâm. Anh tắm rửa ở sông suối hoặc xin nhờ các trạm xăng. Anh không giữ tiền bạc hay bất cứ tài sản dư thừa nào. Chỉ có 3 y một bát. Y thì chắp vá từ những mảnh vải nhặt được từ dọc đường trong nghĩa trang hay bãi rác người ta bỏ đi. Một bát anh dùng ruột nồi cơm điện, tượng trưng cho sự buông bỏ hoàn toàn mọi ràng buộc vật chất. Trên những cung đường dài, nắng cháy da, mưa dầm về, anh gặp gỡ vô số người. Có những ánh mắt tò mò, có những tấm lòng thành kính cúng dường, có những lời hỏi han ân cần. Anh không thuyết giảng điều gì cao siêu, chỉ chia sẻ những điều giản dị mà sâu sắc từ chính trải nghiệm và chiêm nghiệm của mình. Anh sống thiện, dễ thương, đẹp người là được. Mình cứ sống thiện lương, dễ thương, đẹp người là được. Mọi thứ đều vô thường, đừng chấp vào gì cả. Những lời nói ấy chân thật và mộc mạc, lại chạm đến trái tim nhiều người. Con đường tu Phật, hành trình khổ hạnh của Thích Minh Tuệ không chỉ là thử thách thể xác, mà còn là con đường ngộ sâu sắc. Chính trong sự khắc nghiệt của nắng mưa, đói khát và cô độc, tâm hồn anh được gột rửa. Anh học cách đối diện và diệt trừ tham, sân, si. Khi có những người cúng dường hậu hĩnh, anh không giữ tâm dính mắc. Khi bị hiểu lầm hay phán xét, anh vẫn giữ tâm bình thản. Không khởi lên sân hận, anh quán chiếu mọi suy nghĩ, hành động. Không ngừng tìm kiếm sự thật. Sự thanh tịnh nội tại dần phát khởi. Anh cảm nhận sự an lạc không còn phụ thuộc vào điều kiện bên ngoài, mà đến từ sự buông bỏ bên trong. Những khoảnh khắc tĩnh lặng khi ngồi thiền dưới gốc cây, anh cảm thấy hòa mình vào thiên nhiên, không còn phân biệt mình và vạn vật. Thích Minh Tuệ luôn khiêm tốn nói rằng mình chỉ là người đang tập học theo lời dạy của Đức Phật, không dám nhận làm thầy của bất cứ ai. Lời dạy của anh không phải lý thuyết suông, mà là kết tinh từ sự thực hành miên mật. Hành trình lặng lẽ của Thích Minh Tuệ bỗng chốc trở thành hiện tượng xã hội. Hàng ngàn người đổ xô đi theo, quay phim, phát trực tiếp, tạo nên những đám đông hỗn loạn, gây ách tắc giao thông và ảnh hưởng đến cuộc sống của anh và mọi người. Ảnh hưởng đến tu tập của chính anh. Dù được nhiều người ngưỡng mộ, nhưng sự chú ý quá mức này lại đi ngược với tinh thần tu tập ẩn dật thanh tịnh của anh. Nhận thấy điều đó với lòng từ bi và trí tuệ, Thích Minh Tuệ đã đưa ra quyết định quan trọng. Anh gửi đơn đề nghị không tụ tập đông người, sau đó tự nguyện tạm dừng việc bộ hành khất thực để tìm về nơi ẩn tu. Anh hiểu rằng việc tu tập chân chính không nằm ở hình thức hay sự phô trương,
mà ở sự an tịnh của nội tâm và việc thực hành giáo lý một cách đúng đắn. Thích Minh Tuệ đã cho thấy rằng con đường giác ngộ không phải là một đích đến xa xôi, mà là một quá trình liên tục của sự thấu hiểu, buông bỏ và rèn luyện thân tâm ngay trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Dù không có chùa chiền lộng lẫy, không có tổ chức hậu thuẫn, chỉ có một tâm nguyện chân thành và sự thực hành kiên trì, bất kỳ ai cũng có thể bước đi trên đường theo Phật và tìm thấy sự bình an cho riêng mình. Truyện tới đây tạm dừng. Xin cảm ơn các bạn. Rất mong các bạn tiếp tục ủng hộ. Nếu các bạn muốn tiếp phần sau, xin comment, like, đăng ký và chia sẻ. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.